Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về khái niệm partitioning và cách chúng ta hiện thực partitioning với Spring Cloud Stream các bạn nhé. Đầu tiên mình sẽ nói về khái niệm partitioning một xí. Thì partitioning trong Message Queue nó là cơ chế chia nhỏ topic và hoặc là queue thành nhiều các partition khác nhau. Mỗi cái partition nó sẽ lưu trữ một phần của dữ liệu và các dữ liệu này sẽ được xử lý song song. Do đó mà các cái quá trình nhận và xử lý các message sẽ xảy ra nhanh hơn và tối ưu hơn đó các bạn. Thì đối với Message Queue thì Apache Kafka hỗ trợ partitioning natively, nhưng mà RabbitMQ thì nó không hỗ trợ. Nhưng các bạn có thể dễ dàng implement partitioning với RabbitMQ sử dụng Spring Cloud Stream. Spring Cloud Stream nó hỗ trợ cho chúng ta các giải pháp để mà có thể implement partitioning trong một cái message broker bất kỳ. Ví dụ như trong cái hình này các bạn thấy Spring Cloud Stream nó sẽ giúp chúng ta tự động tạo các cái queue tùy theo số lượng partition mà chúng ta muốn. Ở đây mình đang hiện thực partitioning với 3 partition thì Spring Cloud Stream nó sẽ tự động tạo 3 cái partition như này, tương ứng với 3 cái queue. Chúng ta sẽ cấu hình số lượng instance của consumer là 3 để nó có thể subscribe vào mỗi cái queue và receive message từ producer. Spring Cloud Stream nó sẽ đảm bảo rằng các cái message liên quan, ví dụ như chúng ta gửi các cái message có cùng một cái user ID thì các message liên quan đến user ID đó nó sẽ được handle bởi một cái consumer instance. Chúng ta sẽ sử dụng các cái property sau của Spring Cloud Stream để cấu hình cho producer và cả consumer. Cho phần producer thì chúng ta sẽ sử dụng cái property Spring Cloud Stream binding và binding name producer partition count để định nghĩa số lượng partition mà chúng ta muốn. Còn cái property Spring Cloud Stream binding name producer partition key impression thì được dùng để định nghĩa cái routing key để Spring Cloud Stream nó có thể route cái message từ producer tới cái queue tương ứng. Còn cho cái phần consumer thì chúng ta sẽ enable cái partitioning bằng cách sử dụng property là Spring Cloud Stream binding name consumer partition với giá trị là enable. Chúng ta cũng sẽ định nghĩa số lượng instance cho consumer nó bằng với cái số lượng partition cao mà chúng ta định nghĩa cho cái phần producer các bạn nhé. Một cái property nữa là Spring Cloud Stream instant index, nó được dùng để định nghĩa cái instant number của consumer. Chúng ta chạy bao nhiêu consumer thì chúng ta sẽ dùng cái protein này để định nghĩa index cho từng cái consumer đó. Ví dụ ở đây nếu chúng ta có 3 cái instant thì giá trị của cái protein Spring Cloud Stream instant index cho mỗi cái instant nó sẽ tăng từ 0 đến 2 tương ứng với 3 consumer. Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái ví dụ để xem cách chúng ta hiện thực partitioning cho RabbitMQ sử dụng Spring Cloud Stream như thế nào các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình sẽ tạo mới một Maven Multiple Project tên là Spring Cloud Stream Partitioning Example. Java mình sẽ sử dụng là Java 25 và group ID của mình sẽ là com.hướng dẫn Java Spring Cloud Stream artifact ID. Đi trên mình sẽ nhấn nút create. Bây giờ mình sẽ tạo mới một cái Spring Boot Project đóng vai trò là producer. Mình sẽ
mới một cái module Spring Boot Project. Này sẽ đóng vai trò là producer. Language là Java, mà build tool là Maven, REST-ID là com.hướng dẫn Java Swing Cloud Stream, artifact là producer, package name mình sẽ để là Swing com.hướng dẫn Java Swing Cloud Stream, Java là 25, packaging là Java, và còn configuration mình sử dụng YAML. Chúng ta sẽ sử dụng cái Cloud Stream. Create. Chúng ta sẽ khai báo sử dụng cái RabbitMQ Binder. Chúng ta sẽ add cái dependency là Swing Cloud Swing Cloud Starter Stream Rabbit. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ khai báo thông tin RabbitMQ. Thì mình đã start một cái RabbitMQ sử dụng Docker Compose trên máy local của mình. Thì mình sẽ khai báo thông tin của RabbitMQ sử dụng cái routine là Swing RabbitMQ host port username password. Chúng ta sẽ khai báo thông tin của RabbitMQ như này. Cho cái phần consumer thì chúng ta cũng sẽ tạo mới một cái Spring Boot project tương tự, nên mình sẽ copy cái project này và mình base nó ở đây. Mình sẽ đặt nó tên nó là consumer. Ok. Thì mình sẽ bằng cái đổi tên của cái project này. Maven project này là consumer. Consumer. Giờ chúng ta sẽ khai báo hai cái module consumer và producer trong cái parent project như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ khai báo thông tin module như này. Cho cái module là chúng ta có producer và module là consumer. Để hai cái module này nó cùng sử dụng một cái Spring Boot project, mình sẽ copy cái parent project mà khi mình tạo mới project producer nó có sẵn ở đây. Chúng ta sẽ copy cái này vào cái tập tin BOM của parent project. Sau đó chúng ta trong cái tập tin BOM của project producer mình sẽ sử dụng, mình sẽ khai báo cái parent project mà ở đây. Chúng ta sẽ parent project là group ID là com.chứng nhận 23.swing cloud stream. Chúng ta sẽ khai báo nó lại như này. Và cái artifact ID nó sẽ là Swing Cloud Stream Partitioning Example. Thông tin version nó sẽ là 1.0 ngang snapshot. Chúng ta sẽ không cần khai báo group ID nữa ở đây nữa. Đó. Thì cái project producer này nó sẽ sử dụng cái parent project là Swing Cloud Stream Partitioning Example. Như các bạn thấy này, mình tương tự mình cũng sẽ copy cái parent, thông tin parent này vào cái project cho consumer. Ta sẽ không cần khai báo group ID ở đây. Đó.
Và chúng ta sẽ clean và build cái parent project. Các bạn phải khai báo cái packaging của cái parent project là bomb thì mới đúng. Ở đây chúng ta sẽ để là consumer rồi nó build lại. Như vậy là chúng ta đã build thành công cái project này. Thì để minh họa cho cái phần partitioning thì cho cái ví dụ của video này mình sẽ có một cái ứng dụng producer, nó sẽ publish các cái message tới exchange với 3 cái partition khác nhau. Như mình đã nói, như mình có show đây, chúng ta cũng sẽ chạy 3 cái instance của ứng dụng consumer để consume các cái message từ 3 cái partition hay là 3 cái queue. Thì cho cái phần producer mình sẽ sử dụng cái class là stream bridge để gửi các cái message. Mình sẽ inject cái class này vào stream bridge. Mình sẽ tạo mới một cái class order mình sẽ định nghĩa thông tin message sử dụng cái class order này. Mình sẽ sử dụng định nghĩa nó là một record và có 2 cái thông tin là user ID và tên của cái product. Mình sẽ sử dụng cái class command line runner để khi chạy ứng dụng lên thì nó sẽ cái class stream bridge nó sẽ tự động gửi các cái message tới exchange của RabbitMQ. Ta sẽ định nghĩa cái pin của class command line runner như sau. Mình sẽ sử dụng cái phương thức send của cái class stream bridge với cái body name là send message, và các message này nó sẽ chứa thông tin của order bao gồm user ID với tên product. Mình thấy có hai cái order có thông tin user ID giống nhau. Cho phần product này mình sẽ sử dụng cái data type là string mới đúng. Cho cái phần cấu hình thì chúng ta sẽ ngoài cái thông tin, đầu tiên chúng ta sẽ khai báo cái body của cái body name là send message vào cái chain của RabbitMQ trước. Đầu tiên mình sẽ báo là mình sẽ sử dụng cái property là string cloud stream body. Chúng ta sẽ cái body name là send message tới cái destination là cái message .exchange, nó là cái exchange trong RabbitMQ. Và chúng ta sẽ sử dụng cái property là string cloud stream padding send message producer partition key expression và partition count để định nghĩa cái routing key và số lượng partition mà chúng ta muốn, như mình đã đề cập trong cái slide này. Mình sẽ sử dụng cái thuộc tính là user ID của cái order để làm routing key, nghĩa là tùy theo giá trị của routing key thì
Swing Cloud Stream nó sẽ tính toán và nó route cái message đến cái queue tương ứng cho cái phần consumer. Mình sẽ rename cái này một xíu. Nó phải là consumer application. Thì chúng ta sẽ định nghĩa một cái pin cho cái interface là consumer để nhận cái message từ queue của RabbitMQ. Thì mình sẽ định nghĩa một cái consumer pin consumer thì cái pin của interface consumer nó sẽ làm nhiệm vụ là nhận message và nhận cái message từ RabbitMQ và in cái thông tin của cái order này ra. Cho cái phần chúng ta cũng sẽ định nghĩa cái class order để trước cái thông tin message. Nó cũng sẽ là record tương tự như chúng ta đã định nghĩa trong cái phần cái phần producer này là sẽ là string product. Này là sẽ đó. Trong cái phần cấu hình của cái mình sẽ rename cái này consumer. Như mình đã nói trong cái slide này thì cho cái phần consumer chúng ta sẽ sử dụng các cái routine này để enable partitioning và định nghĩa số lượng partition mà chúng ta muốn. Ngoài cái việc chúng ta định nghĩa cái binding, mình sẽ sử dụng cái routine là Swing Cloud Stream Swing Cloud Stream Binding Order Consumer. Data by cái binding name này với cái exchange là message.exchange và queue là hướng dẫn Java trên RabbitMQ. Chúng ta sẽ enable nó bằng cách sử dụng cái property là consumer.partition to và số lượng instance, một số lượng partition là 3, tương tự như trong phần producer. Cái property Swing Cloud Stream instance index là chúng ta sẽ sử dụng khi chúng ta run các cái instance của consumer lên. Mặc định thì các ứng dụng Spring Boot nó sẽ chạy trên board 8080 bởi vì chúng ta sẽ chạy nhiều cái instance của consumer và chạy cái thành producer, nên các bạn có thể sử dụng cái property là server.port với giá trị là 0 để các ứng dụng này nó sẽ chạy trên các cái board random. Cái này là cho các bằng consumer. Mình cũng sẽ định nghĩa một cái property tương tự cho cái thằng producer. Đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ chạy các cái ứng dụng này lên. Chúng ta sẽ chạy một cái producer và chạy 3 instance của consumer. Mình sẽ chạy cái phần consumer trước. Ở đây như các bạn thấy chúng ta có hai cái run configuration cho hai cái ứng dụng là consumer và producer. Thì mình sẽ edit cái phần run configuration cho consumer application một xí, bởi vì chúng ta sẽ chạy 3 cái instance cho consumer application cùng một lúc. Nên đây cho cái consumer instance thứ nhất mình sẽ đặt tên nó là consumer application 1. Chúng ta sẽ khai báo thêm một cái program argument. Chúng ta sẽ sử dụng cái program argument là Swing Cloud Stream Instant Index. Ta sẽ khai báo cái property này với giá trị là 0. Ta sẽ
các bạn thêm 2 dấu ở dấu gạch như này. Đó là cho cái instance thứ nhất của consumer apply. Chúng ta sẽ duplicate cái run configuration này để chạy cho consumer thứ hai. Chúng ta sẽ đặt thay đổi giá trị của cái property Spring Cloud Stream Instant Index 1 apply. Tương tự cho instance số 3 là 2. Bây giờ chúng ta sẽ chạy 3 cái instance của consumer lên. Ví dụ như cho cái nhất đi, chạy lên. Cho instance thứ hai thì chúng ta cũng chạy nó lên. Tương tự cho instance thứ ba. Đó, thì hiện tại chúng ta đã chạy lên được 3 cái instance của consumer. Bây giờ chúng ta sẽ chạy cái producer. Bạn có thể chạy lên. Thì cái producer này nó sẽ publish các cái message như mình đã có ở đây. Chỗ này các bạn khai báo thêm cái annotation là pin. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chạy lại cái producer. Giờ kiểm tra các cái consumer application thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, đây consumer 1 nó sẽ nhận message với cái user ID là 102. Consumer 2 thì nó sẽ nhận message với user ID là 100. Và consumer 3 thì nó sẽ nhận message với user ID là 101. Bây giờ nếu các bạn chạy lại cái producer thì các bạn cũng sẽ thấy cái consumer 1 nó nhận cái message với user 102, consumer 2 cũng là một user ID cũng là 100 và consumer 3 user ID nó cũng là 101. Thì chạy nhiều lần thì các bạn cũng sẽ thấy kết quả tương tự. Nếu các bạn kiểm tra RabbitMQ Management Console thì các bạn cũng sẽ thấy 3 cái queue 012 cho cái message exchange hướng dẫn Java. Như vậy là trong cái video này mình đã hướng dẫn các bạn và giới thiệu với các bạn về partitioning và hướng dẫn các bạn cách hiện thực partitioning với RabbitMQ sử dụng Spring Cloud Stream. Đối với các message broker khác thì Spring Cloud Stream nó cũng hỗ trợ tương tự như các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.